Chào mừng các bạn đến với Tiger BMT 86. Lập trình AutoCAD sử dụng C-Thăng.net. Bài số 23. Thêm một văn bản kiểu MTeX trong AutoCAD. Đầu tiên mở Visual Studio. Mở lại dự án mà chúng ta làm trong lần trước. Chúng ta sẽ tạo một lệnh mới với chức năng thêm một văn bản kiểu MTeX trong AutoCAD. Chúng ta đặt tên lệnh mới là Add MTeX. Tiếp theo bên dưới thuộc tính block sẽ là một hàm. Chúng ta sẽ tạo một biến document để lấy bản vẽ hiện hành. Tiếp theo chúng ta sẽ tạo một biến editor. Và tiếp đến chúng ta sẽ tạo một biến database. Khai báo một biến MTeX và mình sẽ thiết lập các thuộc tính của MTeX. Thuộc tính thứ nhất là thiết lập dữ liệu mặc định của MTeX. Thuộc tính thứ hai là vị trí của MTeX. Mình sẽ khởi tạo vị trí của MTeX là một điểm point 3D có tọa độ x, y và z là 10, 10, 0. Thuộc tính thứ ba là chiều rộng của MTeX. Mình sẽ khởi tạo chiều rộng của MTeX là 22. Thuộc tính thứ tư là chiều cao của MTeX. Mình sẽ khởi tạo chiều cao của MTeX là 2. Thuộc tính thứ năm là canh lề của MTeX. Mình sẽ cho nội dung của MTeX là ở trung tâm canh giữa. Thuộc tính thứ 6 là nội dung của MTeX. Mình sẽ khởi tạo nội dung của text là Tiger BMT 86. Để thêm một đối tượng vào bản vẽ thì chúng ta phải bắt đầu bằng một transaction. Khai báo một biến block table để mở block table để đọc. Tiếp đến, mình sẽ khai báo một biến block table record để mở block table record model space để ghi dữ liệu.
Bây giờ chúng ta bắt đầu thêm đối tượng mtext vào block table record. Thông qua phương thức append entity và truyền vào một mtext. Rồi thêm đối tượng mtext vào transaction. Thông qua phương thức add newly created DB object và truyền vào một mtext và mình sẽ để giá trị là true ở đây. Sau các bước trên, để có thể thêm đối tượng mtext vào bản vẽ thì chúng ta cần đóng transaction. Để đóng được transaction thì chúng ta sẽ gọi phương thức commit. Bạn chọn Build Solution. Tiếp theo, bạn hãy mở AutoCAD để tiến hành chạy câu lệnh bạn mới viết. Bạn gõ câu lệnh netload để tải tập tin DLL. Bạn gõ câu lệnh mới mà bạn mới viết là add mtext. Các bạn sẽ thấy một text được thêm vào. Bạn đã viết thành công câu lệnh thêm một văn bản kiểu mtext trong bản vẽ. Hẹn gặp các bạn trong video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã xem video này, nếu thấy hay các bạn hãy thích, nhận xét và đăng ký theo dõi kênh của mình nhé.